có một mối tình mà quen được 1 năm á, thì do không hợp tuổi nên không chơi nữa. Vậy là 43 tuổi vẫn chưa có mối tình nào sâu đậm hay chứ? Dạ chưa. Tôi nghe đến điều này tôi phải qua thăm nhà gái chút xíu ha. Xin phép bà mối nha. Dạ chào. chị. Trời ơi, 43 tuổi còn trẻ hơn Rất so trẻ. với tuổi. Nhưng mà lý do tại sao mình lại đến tuổi này mình mới chợt nhận ra là cần có một người nhận ra con hơi trễ nhưng cũng chưa trễ lắm. Giờ chắc 43 tuổi rồi. Giờ chắc đời hưởng sái. Đời hưởng sái. Anh xin bổ sung lại cái câu mình không thể nào mình nói là mình hết tuổi thanh xuân cả. Có thể tuổi em thanh xuân của em bắt đầu khi tụi mình có thể hợp nhau và tiến tới sau này gặp nhau nhiều hơn. Tên là Dương Thị Mỹ Dung. Năm nay mình 43 tuổi. Mình sinh ra ở Bình Định, sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh. Hiện tại thì mình đang làm quản lý tài sản. Công ty mình là chuyên về khai thác, xây dựng và vận hành các cái tòa nhà. Mời nhà trai. Vâng, xin chào chương trình, chào tất cả mọi người trong trường quay. Tên tôi là Minh Đường và năm nay mới vượt qua 50. Hiện thì đang sống tại Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Và công việc của mình thì hiện tại đang làm cho một doanh nghiệp nhà nước và liên quan đến lĩnh vực giao thông vận tải. Ưu điểm khuyết điểm nhà gái là gì nào? Em thì có ưu điểm mình nấu ăn ngon, mà khuyết điểm là hơi nóng tính. Thôi mời nhà trai. Ưu điểm khuyết điểm là gì? Từ mình thì mình chỉ nhận thấy được có 2 cái ưu điểm. Đó, thứ nhất là ăn uống rất là dễ ăn. Cái thứ hai là ra ngoài ăn mặc rất là giản dị. Có thể một cái nữa nó gọi là cái ưu điểm cũng có, một cái khuyết điểm cũng có. Là tại vì mình cái tuổi này rồi, mỗi thứ mình đều biết chút chút ra. Cái tình trường của nhà trai sao kể với nhà gái nghe nào. Nói thiệt với Linh là tới cái tuổi này thì cũng đã có gia đình rồi Linh. Kết hôn được hơn 20 năm, có đứa con trai. Thì cũng là năm cuối đại học rồi Linh. Nhưng không may thì bà xã mình lại bị ông Thành ông giành giật mất, mà mình không cách gì mình giành giật lại được. Thì cũng là một sự mất mát rất là đau đớn. Chia buồn với anh vì điều đó. Bà xã mất lâu chưa anh? Cũng gần tròn 2 năm rồi. Thực sự thì cũng là một cái khoảng thời gian là nó hụt hẫng lắm anh Linh. Hy vọng sẽ có thêm một người nữa để có thể hỗ trợ tinh thần giúp cho anh nữa ha. Dạ đúng, cái đó là cái mong mỏi theo. Nãy giờ là thấy nhà gái là lắng nghe và có vẻ rất là xúc động. Bây giờ chị chia sẻ về cái đường tình duyên của chị đi. Mình cũng đơn giản, mình có một mối tình mà quen được 1 năm á, thì do không hợp tuổi nên không chơi nữa. Vậy là 43 tuổi vẫn chưa có mối tình nào sâu đậm hết chứ? Dạ chưa. Tôi nghe đến điều này tôi phải qua thăm nhà gái chút xíu ha. Xin phép bà mối nha. Dạ chào. Chị. Trời ơi, 43 tuổi còn trẻ hơn Rất so trẻ. với tuổi. Nhưng mà lý do tại sao mình lại đến tuổi này mình mới chợt nhận ra là cần có một người bên cạnh vậy? Lúc trước á, thì mình thấy mình đi một mình á thì nó thoải mái, nhưng mà mình đi lâu quá mình thấy đi mình hoài buồn. Buồn, mệt mỏi lắm. Dạ, giờ muốn có người đồng hành, có người đồng hành. Thấy được không chú? Nhìn nhận ra cô hơi trễ nhưng cũng chưa trễ lắm. Không trẻ lắm đâu anh Linh. Chưa trễ lắm á. Nhà trai qua thăm nhà gái rồi thì bây giờ nhà gái xin phép đi qua ngó nghía nhà trai. Đúng rồi. Xin em chào chào Ngọc Lan. anh. Thấy anh trai thấy không? Gương Dạ. mặt rất có hậu mà tôi nói Dạ, nha. đúng rồi. Rất là chung thủy luôn. Dạ. Yêu nhau 8 năm, ở với nhau đến 20 năm nữa. Một cái chặng đường rất dài. Anh giờ em hỏi cái này cái nè. Ví dụ như bây giờ bên nhà gái người ta chưa có kinh nghiệm trong chuyện yêu đương, chuyện hẹn hò, rồi chưa có kinh nghiệm trong chuyện làm vợ nữa. Rồi anh có ngại không? Không có ngại đâu Ngọc Lan. Với như một cái người đặc biệt chia sẻ nãy giờ thì anh nói ngồi nghe đó, thì cái cuộc sống như vậy đó người ta tự làm chủ người ta và người ta rất là vững chắc, rất là ok luôn chứ không ngại gì cả. Em hỏi như vậy thôi là em đi về liền. Em biết là em cần phải nói cái gì với chị em rồi. Nhà gái mong muốn một cái nửa mảnh ghép của mình như thế nào, cái tiêu chí nào đó thử mình nói thử xem. Bây giờ chắc 43 tuổi rồi, giờ chắc đời hưởng sái. Đời hưởng sái. Linh với kinh nghiệm ông mai mối cũng gần 10 năm rồi, Linh thấy đây là mối này được á. Linh cũng thấy bên nhà gái được á. Bây giờ thử anh nói xem cái tiêu chí tìm một cái người cùng đồng hành với mình thế nào. Như bên đàn gái đó là tuổi 43 thì cái kinh nghiệm sống cũng có và cũng đã làm quản lý cả một cái hệ thống như vậy. Thì chỉ cần một cái nhìn đầu tiên thôi, đó là cái tiêu chí đầu tiên, chứ không đặt ra được một cái hình mẫu lý tưởng nào hết.
Bây giờ thì mình hỏi ý kiến người thân chút Dạ đi. đúng rồi. Bây giờ em không biết là chị đi với ai ạ? Mình đi với anh trai với hai đồng nghiệp. Em Rồi. chào các anh Xin chị. chào bên đàn gái. Mình thì là anh, nhưng mà cũng mong em là tìm được cái duyên của mình. Dạ anh ơi, nhưng mà cho em hỏi là anh có ý kiến gì bên đàn trai để cho thêm một cái động lực để cho chị quyết định không? Anh thấy kẹo này thơm không? Anh thấy kẹo này thơm không? Thì được thì được đó. Mà mốt không được mất đền à. Anh trai đi với ai? Thực sự lúc đầu thì có đăng ký đi với thằng con trai anh. Nhưng bây giờ thì nó đang phải kiểm tra online đó, nên không đi tham dự được bữa nay. Rồi. Nên đi có một mình thôi. Hy vọng rằng con trai sẽ nhận được tin vui nha. Tin nghĩ rằng anh chị gặp nhau sẽ có một cái nhìn thiện cảm tốt đẹp giống như những gì mà nãy giờ Quyền Linh và Ngọc Lan nói. Chúng ta sẽ gặp gỡ nha. Mở rào. Bắt đầu đi anh. Không gian này là của anh đó. Xin chào em. Lần đầu tiên anh gửi tặng em món quà này. Em cũng có cái món quà tặng anh. Cái này Rồi, cảm ơn em. chọn ngẫu nhiên thôi. Anh Mong anh nghĩ thích. cái này chắc là cái cà rốt. Dạ đúng. Đâu mình mở ra. Con ướp rồi nhé. Một người đàn ông rất tinh tế. Rất đẹp em, mà rất trẻ trung. Dạ. Rất trẻ trung, cảm ơn em. Đâu chị cầm chị ướm lên cho anh thử xem. Mà anh chị chúng ta cứ thoải mái trao đổi nha. Anh sẽ nói trước. Dạ. Thì cái cảm nhận đầu tiên với em về lứa tuổi 43 tuổi, rất chững chạc. Mà ngay từ cái nhìn đầu tiên có một cười rất là cuốn hút. Dạ, cảm ơn. Anh chỉ có 3 câu hỏi ngắn thôi. Câu hỏi đầu tiên của anh là em có ngại khi anh lớn tuổi không? Câu thứ hai là em có ngại khi anh đã có lập gia đình và có thằng con trai? Và cái câu thứ ba anh muốn hỏi một cái cụ thể hơn. Theo em, cái quan niệm về tình yêu sau hôn nhân nó sẽ có màu gì? Em thì không có quan điểm màu gì hết. Trong cái cuộc sống thì không phải tất cả đều phù hợp. Mình phải điều chỉnh. Nếu mà mình điều chỉnh được, mình thấy tiếp tục được thì tiếp tục, không tiếp tục được thì nghỉ chơi. Thì giống như anh đưa ra một cái con số thôi, sẽ cảm nhận được mình nghĩ như thế nào ngay. Mọi người vẫn nói là bây giờ mình vẽ con số 6 và con số 9. Nó vẫn là một con số đó thôi, nhưng mà khi mình đặt ở giữa thì đó là số 6 hay số 9? Vậy thì em đã đứng ở góc độ nào? Em đứng ở góc độ số 6 thì em sẽ nói số 6. Câu đó là câu anh rất mong muốn để nghe tiếng trả lời. Cái câu đầu tiên là em đã thuyết phục anh, là mình đứng cái góc độ nào để mình trả lời nó là con số 6 hay số 9. Nếu bây giờ anh đổi vị trí lại, anh vẫn đứng đó, anh nói đó là con số 6. Nhưng mà khi em qua đây em ngồi thì nó lại là con số 9. Và đó là câu trả lời. Anh thấy rất tuyệt. Thì như anh lúc nãy cũng mong muốn là sẽ có một cái gì đó xa hơn. Thì em có 2 câu hỏi. Thứ nhất là trong các con con trai, con gái, con vợ, anh thích con nào nhất? Riêng anh, con trai, con gái anh đều thích. Nhưng khi nói tới chữ vợ, anh không xài từ con vợ. Thật sự, thì đó là người yêu của mình và người đồng hành với mình, chứ không phải là con. Vậy anh thích cái nào nhất? Luôn luôn anh thích cái người đồng hành với mình. Cảm ơn anh đã trả Anh lời. chờ câu hỏi thứ hai. Anh chờ câu hỏi thứ hai. Em thì nấu ăn được, cũng ngon. Vậy anh thích ăn món nào? Ôi vậy là tuyệt vời cho anh quá. Thật sự anh rất là dễ tính. Trong ăn uống anh rất là dễ tính. Cái món mà người ta gọi là ăn mắng, anh có thích không? Ăn mắng, anh có thích không? Dạ, giả sử như anh bị vợ mắng thì anh có vui không? Nếu mắng yêu thì sẵn sàng vui thôi. Nếu mắng yêu thì sẵn sàng vui thôi. Nãy giờ là không biết bao nhiêu ngàn like trong anh tôi rồi. Mắng với trên cái tinh thần xây dựng, đúng không em? Mà Dạ, mắng đúng. với tinh thần mình còn yêu thương người ta. Ví dụ như anh sao anh nói với em anh đi nhậu 8 giờ anh về mà giờ 10 giờ anh mới về. Đó thì anh thấy sao? Quá yêu luôn. Tại sao người ta lo cho mình đi về sớm? Còn ví dụ như mà tại sao nói 8 giờ về mà giờ 10 giờ chưa thấy về? Anh cà chớn quá. Là lúc đó là sao? Tắt mày. Giải thích sau.
Linh rất mong chị hỏi câu này là chừng nào chúng ta có thể đến với nhau được? Anh sẽ trả lời luôn cái câu hỏi của anh Linh. Nếu được thì anh chỉ xác định trong vòng 1 năm cho tới 2 năm. Cái lý do phải hơn 1 năm là để cho con trai anh nó xong đại học. Nếu tiến tới với nhau được thì 1 năm đó là một cái năm để mình bồi dưỡng vun đắp lại. Nếu mà nói đợi 2 năm á thì em không đợi. Anh không nói cái khoảng thời gian là 2 năm, nhưng mà anh đưa cái mốc thời gian là tối đa 2 năm. Nhưng mà sớm nhất là 1 năm, là phải 1 năm để con anh nó hoàn tất công việc học hành. Thực ra cái việc đó thì nó cũng tùy thuộc vào cái giai đoạn mình trao đổi, xem là mình có chấp nhận những cái khuyết điểm và mình có bắt kịp được những cái ưu điểm không, thì cái đó là quan trọng. Anh thì nói ra cái khoảng thời gian là con anh phải tốt nghiệp, đó là một sự chung thủy của người đàn ông, chúng ta trân trọng điều đó. Còn chị tuổi thanh xuân cũng đã qua đó, không có sự chờ đợi đâu đây cả, mà điều gì đến nó sẽ đến. Thì anh xin bổ sung lại cái câu, mình không thể nào mình nói là mình hết tuổi thanh xuân cả. Có thể tuổi thanh xuân của em bắt đầu khi tụi mình có thể hợp nhau và tiến tới sau này gặp nhau nhiều hơn, thì đó chính là cái tuổi thanh xuân của em bắt đầu. Câu này rất hay. Đúng rồi, nhưng mà con không. Nhưng đối với ảnh thôi. Đúng. Nhưng với chị ấy có thể một ngày qua là mất đi một tuổi thanh xuân. Quan trọng là anh làm thế nào cho bắt đầu sau cuộc gặp chị ấy cảm giác mình thanh xuân. Bây giờ anh có thể bước tới nắm tay chị ấy và hát tặng một bài hát nào với chị ấy, hay hát cùng nhau cũng được. Lên sân khấu này á thì anh không thể hát được. Thật sự mà nói là cái gì đó, cái giọng của mình nó cũng bị rung. Nhưng mà anh xin phép là anh đọc cái ca từ trong cái bài hát anh rất thích. Anh không đi tìm người yêu tuyệt đối đâu em. Anh không đi tìm người yêu lý tưởng đâu em. Anh không đi tìm người yêu nhan sắc mỹ miều, người yêu đài cát xa hoa, lộ là gấm hoa vàng son. Và câu này thì thêm 3 câu nấy là của tự anh đặt ra. Anh đang đi tìm người yêu son sắt chung tình, người luôn sánh bước bên mình, sẽ chia đắng cay ngọt bùi. Vẫn nắm tay nhá. Chị Dung hát đi. Nhưng mà nãy anh nói anh không cần đẹp mà giờ em lỡ đẹp rồi sao? Mà giờ em lỡ đẹp rồi sao? Thật tuyệt vời. Với mình đẹp thì mình đâu bao giờ mình nói cái câu mình lỡ. Không, em biết em đẹp. Thôi em biết em đẹp. Xuất sắc chị ơi. Chị Dung hát một bài Dung đi. hát bài tặng ảnh đi nào. Hát một đoạn. Đúng bài rồi, một đoạn nào đó. Anh còn đợi em. Hay quá. Anh còn nợ em, con tim bối rối, con tim bối rối, anh còn nợ em và còn nợ em cuộc tình đã lỡ, cuộc tình đã lỡ, anh còn nợ em. Rồi, chúng ta về vị trí quyết định thôi. Anh chị à, chúng ta sẽ đưa ra quyết định chính xác bằng trái tim của mình nha. Quyết định là phải có trách nhiệm với sự quyết định của mình. 1, 2, 3. Hết thời gian. Chúc mừng các chị. Nào, sự có mặt của anh chị trên sân khấu ngày hôm nay được sự ủng hộ không chỉ của người nhà mà của cả khán giả, ngay cả cảm xúc của Ngọc Lan để thấy rằng Ngọc Lan rất lo cho chị. Lan rất là sợ chị không bấm nút, bởi vì Lan hiểu được cái nỗi lo lắng của người phụ nữ. Cái quá khứ của họ vì sợ một cái cuộc sống nó khổ giống như các anh chị của mình, cho nên là chị quyết định là chị sống một mình và chị không muốn đến với người đàn ông nào hết. Nhưng mà hôm nay thì thật sự gặp anh, cái cảm nhận của em á, thì em lại thấy đây là một cái người đàn ông rất xứng đáng để chị có thể đồng hành cùng, và em tin rằng là ảnh không có làm cho chị khổ đâu. Chúc anh chị hạnh phúc. Tính hay nha nhiều chuyện nè. Đúng không? Còn không thích gì nữa thì ông này bọn cô gái 1 năm vẫn dính tụi cô vậy nè. Cái gì đó chậm chạp là sao ế là đúng rồi. Bên kia là cái gì mà hình nổi dữ vậy? Bên kia thì cao, bên đây thì mập. Chào em tên gì?
Dạ em tên là Ngọc Phúc ạ. Phúc năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ em 25 tuổi. Bây giờ nhà Phúc đang làm gì? Dạ em đã đi làm nhưng mà em nghỉ làm rồi để mà đi học tiếp nâng cao cái trình độ của mình đó chị. Hiện tại bây giờ là đang nghỉ. Dạ đúng rồi. Đang làm tìm việc làm đúng không? Dạ. Hay là đang tìm người yêu? Cả hai. Bây giờ chúng ta sẽ gặp gỡ chàng trai bên đây để cảm ơn bạn. Đạp đi. Dạ, chào chị. Đi đâu rồi? Em tham gia chương trình Hả? Tham gia làm gì? tìm người bạn đời. Đó thì chưa có hả? Dạ chưa Sao không có? chưa tìm được đối tượng thích hợp. Rồi, hỏi chơi căng thẳng chút xíu thôi. Bạn tên là gì? Dạ em tên là Bảo Thành, em nay 36 tuổi. Bạn Bảo Thành năm nay 36 tuổi nha. Bạn đang làm nghề gì? Dạ em làm bên điêu khắc gỗ. Hèn chị thấy cặp này đưa mình xem Bên này em làm tặng bạn. Anh Linh ơi, mà Hả? có vấn đề gì mà sao Thành mà mới bước ra mà nghe mọi người ở dưới cười vỗ tay, thấy có vẻ tán thưởng dữ vậy? Tại vì bạn bên đây hơi đẹp trai. Có không? Em đang còn suy nghĩ lại cái cặp mà mình làm mai trước đây, hình như cặp này là cái độ tuổi chênh lệch hơi nhiều đó đúng không? Bạn bên đó sinh năm mấy? Bên đây mới 25, bên kia tới 36 là hơn tới 11 tuổi lận. Cái gì vậy Tường? Sao? Tình yêu mà nói tuổi tác đâu đây? Thôi để em hỏi bạn gái này đi, em thấy sao về vấn đề này? Dạ điều đó không thành vấn đề. Em đã có được mấy mối tình rồi? Cũng 3. Mà những người đó có ai lớn tuổi nhiều hơn em như anh ngồi bên kia không? Dạ chưa, từ 4 tuổi trở lại. Bây giờ mình sẽ trải nghiệm nha. Bạn nghe bạn nghĩ sao bạn Thành? Nghe cũng hồi hộp. Bên kia đã trải qua vài mối tình rồi, bạn trải qua mấy mối tình rồi? Cũng có 2 mối tình. Lý do tại sao mà không thành? Chắc duyên số chưa tới. Hay là bạn khó tính quá? Nó cũng có chút à. Cái quan niệm về tình yêu bạn như thế nào? Đó là xuất phát từ hai phía cùng xây đắp. Nhưng mà ý bạn xây đắp như thế nào? Bạn muốn người yêu mình như thế nào? Dễ thương, hiền, biết chia sẻ, quan tâm mọi người. Vậy thôi, cần đẹp hay xấu? Đẹp chút à. Chút là bao nhiêu? Khoảng 7 điểm. Đó, người ta cũng đất điểm phải là 7. Tự bản thân em cảm nhận về mình như thế nào? Chắc em cũng được 5 điểm. Được 5 điểm thôi. Mẫu người lý tưởng của em thì như thế nào? Phải chững chạc, có công ăn việc làm ổn định, có một chút xíu hài hước với lãng mạn. Còn về ngoại hình? Có nụ cười đẹp. Đẹp cỡ ai? Giống như một anh chàng diễn viên mà em từng coi trong một bộ phim của Philippines. Trời ơi, bên kia có nụ cười đẹp giống diễn viên Philippines không? Hả? Bên đây hả? Việt Nam không có chịu đâu đẹp mà có Quyền Linh ở lại rồi đó. Nụ cười cũng có duyên đó mà. Tôi xin hỏi bạn à, nếu như bây giờ á mà bạn nhìn thấy cô gái kia bạn rất là thích nhưng mà không đủ cái tính chất mà để bạn đưa ra thì bạn nghĩ sao? Này chắc em cũng chấp nhận à. Ủa sao kỳ vậy? Mình đưa ra trong không đủ mình cũng chấp nhận luôn hả? Tại vì em cũng lớn tuổi à. Có nghĩa là lấy đại à, cái quan điểm này là em không đồng ý nha anh Linh nha. Trời ơi, lấy vợ chứ đâu phải là đi mua bó rau bó cải gì đâu. Cái này là ăn tôm kho. Đây nè em, nếu mà bên kia mà không đủ cái chuẩn của em thì em có lấy đại không? Chắc phải suy nghĩ. Người ta già kệ người ta, mình mới 25 tuổi à, tương lai mình còn dài phía trước đúng không em? Nhưng mà giờ em biết nấu ăn không? Dạ biết. Chứ bên đó tuy già nhưng hơi kém. Nghe là già hoài. Xin lỗi Tường, qua bên đây nhìn đi thấy trẻ lắm chứ không có già đâu nha. Tôi không biết. Già là già hơn cô gái ở bên này là được rồi. Chưa chắc, nhiều khi tuổi nhỏ mà mặt già nha. Ở đây tuổi già cao mà mặt trẻ nha. Thôi bây giờ muốn già hay không già? Chị sẽ coi nguyên nhân tại sao người này ế, chứ nãy giờ trong bụng chị cũng nghi lắm rồi đó. Bận chi cái bộ đồ vest cho nó già dữ vậy? Tại em bận bộ đồ này cho lịch sự. Nói chung á là giờ mình thấy mình tuổi lớn lớn mình có mặt màu mè chút xíu cho nó trẻ trung chút xíu ha. Hồi nãy bên kia có yếu tố cũng rất là hay là thích chàng trai lãng mạn. Em có lãng mạn không? Có chút à. Có chút là cỡ nào? Mua quà bông hoa là tặng. Có những điều gì mà em không thích ở phụ nữ này em nói nghe. Tính hay nhiều chuyện á. Áo đúng không? Còn không thích gì nữa? Vì ông này mong cô gái một năm mà dính tụi cô vậy nè. Cái gì đâu chậm chạp làm sao mà ế là đúng rồi. Bên kia là cái gì mà hùng hổ dữ vậy? Bên kia thì cao, bên đây thì mập. Nói chung nó chơi thôi chứ đây mập mập dễ thương, tròn quý phái. À chờ anh chút. Em hồi hộp không?
Hồi hộp à? Bên kia được đấy. Bây giờ xu hướng là cái tròn tròn. Thì bù cho nhau thôi, bên Rồi. kia thiếu thịt thì bên này dư thịt. Bây giờ chúng ta sẽ cho hai người gặp gỡ với nhau để xem duyên có đến hay không. Nào xin mời Mang kéo lên. Kéo lên. Chào em. Dạ chào anh. Xích ra để chúng ta nói chuyện, có là nhiều chuyện ghê. Không được đâu, từ sáng mới nói được câu này. Quen em không? Dạ em ở đây ạ. Tiếp. Em nhà em có đông anh chị em không? Dạ có một mình em à. Dạ. Anh có món quà làm tặng em. Dạ. Cái nghĩa gì vậy trời? Mới gặp hơi lộ à. Món quà này em rất là thích, cảm ơn anh. Tiếp đi. Lúc rảnh rỗi anh làm gì? Dạ thì em thường đi nhà sách hoặc là nấu một vài món cho gia đình. Em có thường đi xem phim không? Cũng ít lắm mà. Em thích đọc sách nhà. Mình có thể cùng đi xem phim không? Câu này được à, từ nãy giờ mới thấy câu này được á. Thôi suy nghĩ. Em có gì muốn nói anh? Cái gì vậy? Có em hỏi bạn có gì muốn hỏi em? Trời đất ơi. Sao hỏi ta tự nhiên bắt ta hỏi? Chững chạc đó, lớn tuổi đó, nhiều kinh nghiệm đó. Vỡ mộng chưa? Tiếp đi. Em có sở thích gì thế nào? Thích nghe nhạc là đi ăn uống với bạn bè hoặc là đi qua thăm bà ngoại. Tại bà ngoại với em thì không có ở gần nhau, nhưng mà ngoại cũng chăm sóc em từ nhỏ nên ra cũng thỉnh thoảng hay qua thăm Thích ngoại. thăm bà ngoại. Rồi thôi hết giờ. Bạn có thích thăm bà ngoại, bạn thích thăm bà nội không? Có. Có hả? Rồi, bây giờ tôi sẽ đếm 1, 2, 3. Nếu các bạn đồng ý các bạn sẽ nhấn nút. Còn không đồng ý chúng ta không cần nhấn nút. Mời các bạn đặt tay ra sau ghế. Bây giờ suy nghĩ kỹ nha. Xả quần xuống rồi. Hồi nãy người ta đi coi mắt thì không xả, bây giờ nhấn nút xả gì được nữa. Từ hẹn bồ mà săn quần vậy sao được? Chuẩn bị. 1 2 Mày gì đóng sao không ơi? và 3. Rồi, mời các bạn đứng lên. Ủa? Không. Khoan. Bình tĩnh. Bạn cứ ngồi yên nguyên đó. Hết 3 rồi tại sao bạn không bấm? Em phải suy nghĩ kỹ nha. Lúc đầu bạn chưa muốn bấm, nhưng lý do cuối cùng tại sao bạn lại bấm? Dạ tại vì ở người bạn này em thấy có một cái gì đó cho mình tin tưởng. Nghĩa là lâu mới tin tưởng, đúng không? Em cũng không biết sao mà suy nghĩ kỹ rồi em thấy là mình nên bấm. Theo quy định thì tới 3 sẽ không được bấm nữa. Còn bạn bấm thì cũng không có kết quả. Nếu vậy thì sao? Bạn có thấy tiếc không? Ra ngoài sẽ hẹn. Hả? Ra ngoài sẽ hẹn. Trời ơi! Thôi mình thua đi anh. Trời ơi! Mình thua đi. Theo các bạn có đồng ý không? Đồng ý không? Rồi mời em. Hèn chi chậm mà ế. Lý do tại sao bạn bấm hẹn hò với bạn nữ? Cái bạn ấy dễ thương. Đủ 7 điểm cho em. 6 điểm rưỡi à? Trời ơi. Cái phòng ra ông khó coi lắm, có tính cách nào khác không? Thì không được thì mình cưới về mình xây nhà riêng thì cho mẹ vợ qua đó ở. Cái ý đó hay đó. Được, nhưng mà cũng ở gần đó. Được, ở gần được nhưng mà ở riêng là được rồi. Nhưng mà có đất chưa mà xây nhà? Dạ mẹ tính rồi, nếu em lấy vợ về mẹ em mua đất cho em xây nhà. À mẹ cho hả? Bản thân có chuẩn bị gì để lấy vợ chưa? Có chút rồi chị. Chút là bao nhiêu? Mình để dành đi làm rồi gửi cho mẹ giữ đó để lấy vợ. Rồi mai mốt lấy vợ về thì tiền đưa mẹ cất tiếp hay là đưa vợ cất? Lấy vợ về nếu ở riêng thì vợ cất, Ở chung. Ở chung. chung thì tôi cũng vợ cất. Vậy thì cho riêng chi vậy? Nói vô vấn đề đi ông này. Sao nhút nhát quá vậy? Mạnh mẽ lên coi. Rồi cái mấy đồng tiền tôi thấp, mấy đồng tiền ông sao cao ngồng ở trên này vậy? Mình tự giới thiệu về mình. Dạ em tên là Nguyễn Thanh Phương, năm nay em 27 tuổi. Em nguyên quán ở Bắc Giang và sinh ra ở Lâm Đồng, chuyển về Vũng Tàu lúc em 12 tuổi sống tới giờ. Bạn làm nghề gì? Dạ em làm nghề vận hành cầu trục, có nghĩa là lấy cẩu.
Lái cẩu thì nó lái cẩu. Thì em học cái ngành đó thì nó tên như vậy, em nói vậy. Hèn chi bằng cái cẩu luôn ha. Cái tên công việc ta dạy Linh cũng mắc bẻ nữa. Bà em tự giới thiệu về mình. Dạ, em tên là Trịnh Thị Thanh Thủy, em 28 tuổi. Em là nhân viên chăm sóc khách hàng. Ủa, cái cặp mới hồi nãy cũng Phương với Thủy đúng không? Cặp này cũng Phương với Thủy. Ồ, sao hay vậy, trùng hợp vậy, sao bữa nay kết đôi hai cặp tên giống nhau. Cặp kia thành đôi rồi đó, hy vọng Dạ. cặp này cũng vậy nha. Dạ, em cảm ơn chị. Em nói năm nay bao nhiêu tuổi? Dạ, năm nay em 28 tuổi. 28 tuổi, bạn trai là nhiêu? 27. À? 27 hả? Ủa vậy hơn tuổi có sao không bạn? Bạn trai nhỏ hơn tuổi có sao Không bình thường. Em là Hạ tiêu chuẩn xuống rồi chị, nên em mới lên chương trình này đó chị. À, là giờ không có kén chọn gì nữa phải Dạ. không? Chia tay mấy mối tình? Dạ, em quen được 3 mối tình. Mối tình sâu nặng nhất của em là được 2 năm. Lý do sao chia tay? Tại vì anh lập nghiệp ở ngoài Bắc luôn chị, nên là anh không vô chơi. Báo này cái đã. Sao? Đây đừng có quen người ta xong về Bắc Giang nha. Giờ mất gốc luôn rồi. Thì lâu từ đó đến giờ không về đó nào cũng không biết bà con ngoài đó ai nữa. Trời đất ơi, không biết quê hương đâu luôn hả? Không, bà con cũng không biết em là ai nữa. Trời đất ơi. Mình có điểm mạnh gì? Em cũng biết nấu ăn chút và biết đàn organ chị. Có biết hát không? Dạ, em có sinh hoạt trong ca đoàn nhà thờ á chị. Bây giờ hát thử một đoạn đi. Lối mòn ngày xưa chẳng níu bước chân tôi về, có con hôm qua ở đó, thấy hoa vàng ở trên cỏ xanh, thấy yên bình giấc mơ trong lành. Bên kia sao, có biết hát không bạn trai? Không có bài nào về tình yêu mà lãng mạn gì hết, toàn cái bài chia tay. Kệ nó, chơi luôn, sao đâu. Ngày nào hoa ngát hương trên cành, cơn gió về cánh hoa tàn lặng thầm rung rơi, theo gió bay để đôi bắt kêu về nơi này. Rồi, cảm ơn bạn. Ở Vũng Tàu, bạn ở đó luôn ha? Dạ, gia đình đang ở đó. Ủa vậy là lập gia đình là mình về Vũng Tàu ở luôn hả bạn? Bạn nữ đồng ý thì sẽ về Vũng Tàu sống. Bạn có bao nhiêu mối tình rồi? Dạ có 3 mối tình. Mối tình đầu thì còn bồng bột á. Mối tình thứ hai thì em đi lính rồi quen rồi bỏ em theo chồng. Nó nào? Bạn mối tình thứ hai. Bạn thứ ba thì khoảng 2 năm cũng lấy chồng luôn. Quen ai người đó đi lấy chồng nữa? Dạ. Nãy bạn nói về cái ưu điểm, còn cái khuyết điểm của mình? Hay giận và thù dai lắm chị. Hả? Dạ, em không biết là em có lỗi trước hay người ta có lỗi trước, nhưng mà người ta phải xin lỗi em trước thì em mới chịu chị. Cái gì kỳ vậy? Cái tôi mình lớn quá, mình có lỗi phải xin lỗi chứ tự nhiên. Dạ, có thể là do em thuộc cung Thần Nông á chị, hay là thù dai, giận dai lắm chị. Và có hiểu nguyên nhân tại sao mình chưa có được mái ấm gia đình chưa? Có thể là do hoàn cảnh gia đình hay sao á chị. Em là mẹ em có một mình em thôi. Em mà có lập gia đình á thì mẹ em cũng đi chơi chung em luôn. Là em đi đâu là đi theo mẹ, đi theo đó phải không? Dạ. Nhà dưới kia có mời bác gái về ở chung được không? Dạ được chị. Em ở với ai? Em ở với ba mẹ với một em gái út. Không lẽ mẹ bạn kia vợ chung với ba mẹ bạn cũng khó coi. Có phòng mà. Có phòng ra cũng khó coi lắm, có tính cách nào khác không? Thì không được thì mình cưới về mình xây nhà riêng thì cho mẹ vợ qua đó ở. Cái ý đó hay đó. Được. Nhưng mà cũng ở gần đó. Được, ở gần được nhưng mà ở riêng là được rồi. Nhưng mà có đất chưa mà xây nhà? Dạ mẹ tính rồi, nếu em lấy vợ về mẹ em mua đất cho em xây nhà. Mẹ cho hả? Bản thân có chuẩn bị gì để lấy vợ chưa? Có chút rồi chị. Chút là bao nhiêu? Mình để dành đi làm rồi gửi cho mẹ giữ đó để lấy vợ. Rồi mai mốt lấy vợ về thì tiền đưa mẹ cất tiếp hay là đưa vợ cất? Dạ, lấy vợ về nếu ở riêng thì vợ cất. Ở chung? Ở chung. Chung thì tụi cũng vợ cất. Vậy thì cho riêng chi vậy? Nói vô vấn đề đi ông này. Sao nhút nhát quá vậy? Mạnh mẽ lên coi. Rồi cái mấy đồng tiền tôi thấp, mấy đồng tiền ông sao cao ngòng ở trên này vậy? Cười coi. Ngộ ha. Không có thích điểm nào ở người con gái? Lăng nhăng, lăng loàn vậy đó. Trời ơi, cái gì lăng loàn là sao? Lăng nhăng cái gì không có kiểu như quen mình rồi đi rồi nhìn ở ngoài rồi thấy người khác rồi. Thích cái mẫu người phụ nữ như thế nào? Cao khoảng 1m6 trở lên, có cá tính một tí. Mà đặc biệt thích người có bàn tay đẹp. Em bàn tay xấu lắm. Mình có tật xấu gì không? Ưu điểm có, nhược điểm nhiều lắm. Như đơn giản giờ mập nè, đen nè, nóng tính nè. Bây giờ đem cô này về nhà nè, chịu rồi nè, yêu nè, dẫn về nhà nè. Ở nhà nói cổ lớn tuổi hơn không chịu. Rồi cô anh tính sao? Dạ em biết mẹ mà, nếu mẹ em mà thấy em chịu thì mẹ em cũng đồng ý. Bây giờ mẹ em không chịu rồi tính sao? Mẹ em không chịu em thuyết phục mẹ, thuyết phục ba. Em út trong nhà rồi anh chị nữa. Không ai chịu hết luôn. Không chịu. Chịu khó quá, căng quá em chưa tính tới. Lúc đó tính giờ tính gấp quá. Gấp gì? Này khó là chắc không chịu luôn quá.
Không, nhiều khi là tên nhiều khi không chịu là bỏ luôn, đi theo bạn gái đó, mà tại có nhiều khi người thân ở nhà đi theo không dám nói như vậy. Có ai đi theo bạn không? Có mẹ hay Đó, gái. thấy Hèn chi. Hèn Có chi, mẹ hồi làm nãy sao giờ mà không dám có nói nói. bỏ mẹ đi theo vợ được. Dạ chào cô. Dạ con chào cô. Chào chương trình, chào hai MC dễ thương. Dạ chào cô. Quyền Linh với Cát Tường á là cô hâm mộ lắm. Chiều Chủ nhật, tối thứ hai có đi làm vẫn thức. Thức để canh nhìn hai MC dễ thương trước đã. Dạ cảm ơn Rồi cô. xong rồi bắt đầu thuyết phục cô từ từ. Thì con em Út đây. Dạ. Mẹ ơi, anh Phương con thấy chắc ế rồi đó, quen ai cũng đi lấy chồng hết trơn à. Mà anh mình đâu có xấu trai đâu mẹ, cũng có học mà, cũng làm có tiền ổn định. Mà sao gái đi hết trơn vậy? Nói mẹ biết khuyết điểm của anh con. Lý do là giống ba con ngày xưa đó. Thương thì để trong bụng không có nói. Chị còn con trai chị á, gặp một người con gái sâu sắc, biết yêu thương, gắn bó cái gia đình, quan tâm đến người chồng mình, biểu hiện là trên cái nét mặt muốn gì cần gì. Bạn gái này thì cô thấy được Thiên Chúa giáo mà là ca đoàn là cô rất thích, vì cả nhà cô đây là ca đoàn hết. Cô thấy là chương trình rất hay mà ý nghĩa. Chương trình đã tìm người bạn gái cho bạn trai hết 50% rồi. Thì ngày hôm nay á, hai trẻ nó tìm hiểu thêm 50% nữa. Hôn nhân nó có tốt đẹp hay không á là do hai gia đình cùng đưa con mình lên, dìu từ từ. Không phải là khi mà đã cưới rồi, gả rồi là mình hết trách nhiệm. Dạ. Rất cưng dâu. Đây hai đứa em gái đây, cứ tối ngày ganh tị. Mẹ cũng thấy con dâu người ta tới nhà làm đủ thứ hết. Còn con gái mẹ bắt làm con dâu ngồi bấm điện thoại chơi game. Mẹ đẻ, tự nhiên mẹ đẻ ra thì nó khác. Còn mình không đẻ mà giờ tôi kêu bằng bố bằng mẹ quá sướng đi. Dạ. Tại sao không yêu thương? Mỗi bên cứ vì nhau một chút là được hết. Dạ. Ấn tượng ban đầu vậy là quá thành công rồi. Nay em có đi với ai không? Dạ em đi với mợ em với lại hai bạn của em. Thấy sao mợ? Mình nhận xét á, là bạn gái đây á, là không có lập trường lắm đâu. Nhưng mà nếu là một người vợ hiền á, thì là ok. Anh chàng đây á, thì thấy anh có vẻ rất là hiếu thảo. Mà nghe cô bên này nói thì thấy cổ rất là thương con và quan tâm tới gia đình. Tại vì mẹ của mình á, cũng có những cái lúc mà nói những điều như vậy. Cho nên mình cảm thấy là nếu như cổ mà được lòng gia đình bên này á, thì sẽ rất là hạnh phúc. Còn anh đây thì phải lập trường lên một chút thì nghĩ đôi này sẽ thành. Cảm ơn mợ. Bên đây hơi hiền chút xíu để nhút nhát nữa. Hai bên như vậy là hỗ trợ rồi, rất là thuận lợi rồi. Tôi ủng hộ đám cưới đi Vũng Tàu nha. Trai của em á chị là phải là người không hút thuốc lá, không gia trưởng, không nhậu nhẹt, đừng có lăng nhăng chị. Không, bạn bên đó thì không có lăng nhăng đâu, tại vì bạn không có thích gái lăng loàn. Cho nên là bạn nói là bạn không có lăng nhăng. Có rượu thuốc lá gì không em? Không hút thuốc, nhậu yếu lắm chị. Bạn có nghe lăng không vậy? Lăng cũng ít lắm. Tại không biết ít khi nào mình thổ lộ ra ngoài lắm. Nãy mẹ bạn nói rồi đó, là ít có thổ lộ ra ngoài, yêu nhưng cũng ít thổ lộ lắm. Thành ra phải nhìn vào mắt anh ấy, hiểu anh ấy hơn. Em chia tay đó là tại vì bạn trai á ít nhắn tin gọi điện cho em lắm. Tại là em nhắn tin gọi điện lại cho anh ta mà chị, ít quan tâm đến em đó. Cũng buồn ha. Dạ. Gái mình là thích nhưng Có phải quan tâm nhắn tin không? mỗi ngày. Dạ. Nhắn thì sáng trưa chiều tối, cứ sáng hỏi ăn sáng chưa, rồi trưa hỏi ăn chưa vậy. Rồi chiều hỏi chiều chưa? Chiều tối hỏi ngủ ngon. Chà, vậy thôi hả? Thì sáng trưa chiều tối. Ngày 3 tin hả? 4 tin. Bây giờ đó là cố định, chào em. Cố định là quy định tin? ngày nhắn 4 tin được không? Dạ miễn là có nhắn tin được rồi anh. Sáng là nhắn nè, em ơi ăn sáng chưa? Anh yêu em, I love you. Xong rồi trưa hỏi là em ơi ngủ trưa chưa, anh nhớ em. Rồi tối là em ơi em ăn tối chưa, hôn em. Ví dụ vậy, em viết sẵn bài dán vô đó đi. Anh này dễ thương lắm, hiền khô. Nói sao làm vậy à? Vậy đi nha. Dạ. Anh nghĩ rằng trên tinh thần là đang thuận lợi đó. Kéo màn lên. Có cái gì thắc mắc là cứ mạnh dạn hỏi nha. Dạ. Để quyết định chứ dụ như hồi về mai mốt mà đổ thừa chị không được à. Phải hỏi kỹ nha. Dạ. Còn cái gì gút mắt hỏi luôn. Đó, hai người hỏi nhau đi. Chào bạn. Có món Ăn quà sô-cô-la đó, đưa tôi ăn cho. Dạ hôm nay sắp anh đây chứ. Tại có sự cố nên là gói hơi xấu, không trả. Không sao bạn. Cảm ơn. Cảm ơn bạn. Cảm ơn bạn. Cho mình hỏi bạn là mình xin hôn với bạn là bạn được không? Dạ được. Dạ được là sao trời? Được chị. Chị. Được chị hả? Em nói chị Cát Tường. Đừng có làm tao rung, người ta đã ít nói rồi. Nói chuyện cho tình cảm đi nữa. Em anh đi nha.
Tình yêu mà, em anh đi đừng nói chị rồi hồi quên dạ nữa mệt lắm. Ha? Thì họ bạn thấy mình sao? Em thấy anh sao? Em thấy anh sao? Mình thấy vậy cũng được, cũng dễ thương. Được để gì? Ví dụ về mẹ kêu năm cưới được không? Mà phải coi tính cách bạn trai mình sao, có hợp với mình không thì mình mới lấy. Thì lúc đó là mình đang hợp rồi, mẹ mình muốn mẹ anh muốn cưới em á, thì mẹ anh muốn cưới em để làm gì? Mẹ anh muốn anh cưới em thì em lúc đó em sẽ thấy sao? Em có đồng ý không? Dạ chắc chắn là đồng ý rồi anh. Dự định tương lai của mình á là mình sẽ mở một quán cà phê cho mình làm chủ, tại vì mình cũng vừa mới học xong khóa pha chế. Quán cà phê ở Vũng Tàu thì bạn thấy sao? Có muốn kinh doanh tới ở đó chưa? Hay là chỉ muốn kinh doanh ở thành phố thôi? Nếu mà Ngọc đòi địa điểm thuận lợi á thì mình cũng kinh doanh ở Vũng Tàu được. Mẹ bạn Nam đầu bếp giỏi đó. Đúng rồi, mẹ nấu ăn rất là ngon, nên là cũng muốn mở một quán ăn gì đó cho mẹ nấu. Kết hợp nhà hàng ăn uống luôn. Đúng rồi. Nói vài lời với bác đi để coi bác đồng ý cho tiền mua đất không? Dạ con dự định á là con mở quán cà phê, nhưng mà nếu mà Ngọc thuận lợi á thì con sẽ về Vũng Tàu con mở quán cà phê. Vậy có được không mà bác? Hương ok, mẹ ok, ngon quá. Được Hậu rồi, thuẫn quá tuyệt vời. quá chắc rồi. Hay. Suy nghĩ thật kỹ ha. Bây giờ là tới giờ phút thiêng liêng của hai bạn. Chuẩn bị 1 2 và 3. Hết thời gian. Như vậy là vui rồi, nắm tay với bạn nữ. Cô đi. chuẩn bị tiền mua đất nha cô. Thấy được rồi đó cô. Nói một câu gì em anh đàng hoàng coi. Quay nhìn bạn nữ nói nhìn tôi làm chi. Chỉ là cái cảm xúc đầu tiên là thấy cũng có cái cảm xúc đấy, nên là tôi thích em. Thích em mà nhìn em chứ thích em nhìn Linh chi. Nói nè, anh Linh nhìn em. Nhìn nó nắm tay nó thì giờ anh bắt đầu khoái em rồi đó. Nói vậy luôn hả? Ừ, nói vậy đi. 2 3. Anh khoái em rồi. Điều gì bạn không thích về người bạn trai? Em không thích người bạn trai nói nhiều quá, đâm ra là nhiều chuyện. Đâu mà? Bạn tên là gì? Em tên là Thanh, họ tên đầy đủ là Phạm Chí Thanh. Phạm Chí Thanh. Dạ, bạn đang làm nghề gì? Em làm nhân viên kinh doanh sữa anh. Bạn bao nhiêu tuổi? Dạ 30 tuổi. 30 tuổi, nhân viên kinh doanh sữa. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta. Xin mời bạn. Chào anh Quyền Linh ạ. Chào bạn. Bạn tên là gì? Dạ em tên Khu Ái Ngọc. Khu Ái Ngọc. Ngọc bao nhiêu tuổi? Dạ năm nay em 31 tuổi. 31. Dạ, hôm nay sao mình làm mai mối toàn là nữ lớn hơn nam không vậy ta? Ngọc hiện đang làm công việc gì Ngọc? Dạ em làm nhân viên trực tổng đài trong công ty á chị. Bạn bao lâu rồi không có bạn trai? Dạ cũng lâu ạ. Lâu là bao lâu bạn? Chắc cỡ 10 năm. 10 năm. Bây giờ đến với chương trình mình có định tiến tới hôn nhân luôn không nếu như phù hợp? Nếu mà phù hợp thì chắc tìm hiểu chắc cỡ 1 năm. Nếu mà được thì mình sẽ tiến tới hôn nhân chứ chị. Đúng rồi, 31, 32 tuổi là lấy chồng là vừa rồi bạn. Bạn bao lâu bạn chưa có người yêu? Hơn năm. Lâu. Trước đó thì sao? Trước đó có một người. Từ đó giờ có một người thôi hả? Dạ. Chia tay lâu chưa? Chia tay hơn 6 tháng rồi. Hơn 6 tháng gì thì kiếm người yêu khác hả? Không, cái đó là quan điểm sống khác nhau á, nên không có hợp rồi. Mỗi người đi một đường. Mà mối tình đó quen được bao lâu mà chia tay? Quen nhau cũng 6 tháng. Vậy là bạn này thích con số 6. Tôi thấy bạn bên đây mặc áo lạ lắm nha. Gì? Dạ áo thiện nguyện đồng cảm á. Đồng cảm hả? Ủa sao? Là sao bạn? Thứ bảy chủ nhật rảnh á là em hay đi đăng ký những cái hội từ thiện á, đi hỗ trợ những người mà khó khăn á. Chiều nay là em quay xong là chiều em qua Ninh Thuận anh. Cảm ơn những cái tấm lòng của bạn. Rất hay. Thế bình thường Ngọc có khi nào đi làm từ thiện không? Chủ nhật là em hay đi phát quà hay là phát quần áo gì đó. Vậy là hai người thấy cũng có một cái sự đồng cảm với nhau. Bạn tự giới thiệu về mình một chút xíu, vì cá tính của mình hay sở thích của mình chẳng hạn. Em thích chế biến những món ăn. Hiện giờ em đang nghiên cứu những món ăn chay dinh dưỡng đó. Bạn Nam có thích ăn chay không? Dạ có chị. Bên đây là chế biến các món ăn chay đó. Mình càng tốt chị. Càng tốt ha. Thấy hai người này có nhiều điểm tương đồng rồi nè. Mấy lần em chế biến em chuẩn bị đội đầy đủ hết rồi. Em chế biến xong một món nhìn rất là đẹp, nhưng mà em chế biến xong có mình em ăn hoài em ngán.
À bây giờ thiếu người phải không? Đó. Một người thích ăn chay, một người thích chế biến đồ ăn chay. Còn gì nữa mà không chịu sáp vô? Bạn có ngại bạn nữ mình lớn hơn mình chút xíu không? Dạ tuổi nó không có nằm trong cái gạch đầu dòng của em chị. Không quan trọng ha. Gạch đầu dòng là cần như thế nào? Em thích người phụ nữ nhìn khuôn mặt là phúc hậu, sống có trách nhiệm, biết suy nghĩ về gia đình hơn là cá nhân mình. Cái nhiều bạn đương nhiên xinh ơi là xinh, rồi cao, vòng gì đó. Vòng đó vòng gì? 3 vòng, số đo 3 vòng anh. Bạn thích vòng nào nhất? Em thích cả ba. Bạn mấy vòng? Em không có vòng nào được rồi. Bạn đứng lên tôi coi coi. Ấn tượng rồi nha. Kiểu này kiểu gì? Nhân vật nổi tiếng Tam Mao. À biết rồi, cái thằng nhỏ cái đầu nó có 3 cái giá phải không? Dạ đúng rồi chị. Bên đây có cái lưỡi à. Gì vậy? Đây lạ lắm. Đây ấn tượng lắm rồi, cảm ơn bạn. Đừng có làm bên đây người ta tò mò nè. Ngọc ơi, mình có đặt ra cái tiêu chuẩn gì cho người bạn trai của mình không? Thích mẫu người bạn trai vui vẻ hòa đồng là được rồi chị. Sống có trách nhiệm. Bên Nếu đây mà quá trong trách tình nhiệm. cảm thì phải chân thực. Điều gì bạn không thích về người bạn trai? Em không thích người bạn trai nói nhiều. Nói nhiều quá, đâm ra là nhiều chuyện. À, Bên nhiều đây hơi chuyện là nói khác. nhiều đó. Nói nhiều là khác. Bạn có coi cái phim bạn bên kia nói không? Cái phim Tam Mao. Có, chắc về nhà em phải khuyên lại quá. Khuyên sao? Sửa cái mái tóc đó đi. Hồi nãy chị nói mái tóc 3 chớp đúng không? Rồi, Anh ngừng lên thì nói mái tóc chớp rưỡi. Bây giờ nói nghe nè, hôm nay em đến chương trình em đi với ai? Em đi với bạn em. Bạn em đâu? Rồi, chào chị. Mình chơi với nhau được bao lâu rồi chị? Dạ cũng mấy năm. Mấy năm rồi, hiểu tính cách của nhau không? Dạ hiểu. Thấy anh chóp rưỡi bển hợp với bạn Ngọc không? Dạ không phù hợp. Sao vậy? Bên đây cũng làm từ thiện, bên đây cũng ăn chay, bên kia cũng vậy mà. Sao không hợp? Dạ không có biết nói sao. Không biết nói sao, chỉ biết không hợp thôi. Dạ. Rồi, anh Thanh có bạn đi theo không? Dạ có. Rồi, mời bạn anh coi thử phát biểu coi sao. Đâu bạn Thanh đâu? Sao? Dạ chào chương trình ạ. Hồi nãy chị nói là tính tình hai người không hợp, bạn thấy đúng không? Dạ em thấy tính tình thì rất là hợp đấy ạ. Rất là hợp. Em chơi với bạn Thanh bao nhiêu lâu rồi? Dạ cũng gần được 1 năm rồi ạ. Hai Thấy người. tính anh Thanh dễ thương không? Dạ quá dễ thương luôn. Vậy bạn thấy bạn nữ bên này như thế nào? Dạ cũng quá được ạ. Ồ, không hiểu sao chị kia là nó không được, mình tò mò ghê luôn á. Có thể chị kia không được nhưng mà chị này được. Đúng rồi, mình hy vọng như vậy. Cảm ơn bạn. Biết đâu được đúng không? Nhưng mà trước khi mà Tường qua coi mặt thì Tường cũng muốn hỏi lại Ngọc một tí nữa. Tại vì Tường cũng hơi băn khoăn là bạn của bạn lại nói là cái tính cách không hợp. Thì bạn có thể nói một chút xíu như vậy cái tính cách của mình thôi. Chắc là do cái anh này ảnh hay nói đùa á. Em không thích những người hay nói đùa. Ủa nó đùa là vui với em, đâu có gì đâu. Vậy. Hỏi thiệt nè, là bây giờ Thanh đã thật sự muốn lấy vợ lắm chưa? Cái đó là hiển nhiên là muốn rồi. Bây giờ bạn muốn điều gì ở cái người bạn gái của mình? Có một cái hướng suy nghĩ cùng em về như là em cũng thích kinh doanh, làm Hai người lấy nhau kinh doanh đồ chai được đó. Hiện tại bạn đang ở với ai? Dạ em ở trọ với lại một bạn. Rồi nếu như mình tiến tới kết hôn thì mình lấy nhau á, thì sẽ có một cái bản kế hoạch như là xây dựng cái nhà trước, rồi làm những cái vấn đề nào, rồi kế hoạch sinh con gì đó. Tôi sẽ cố gắng mai mối chị. cho bạn. Mình sẽ thuyết phục giùm ha. Cố gắng ha. Dạ, Những cái gì mình nói là mình phải cố gắng làm được nha. Bình tĩnh, hết sức bình tĩnh. Rung không bạn? Dạ. Hồi hộp. Hồi hộp hả? Có bao giờ hồi hộp vậy chưa? Lần thứ hai. Lần đầu là lúc nào? Lần đầu bạn gái. Bạn gái đầu tiên cũng hồi hộp. Bạn gái thứ hai cũng hồi hộp. Bạn gái thứ ba có hồi hộp không? Bạn gái thứ ba chắc chưa. Tương lai rồi, không có gì. Rồi bớt rung đi nha. Rồi chào bạn. Dạ em chào anh. Tôi nghĩ rằng hai con người có cái tấm lòng như vậy rất là tốt, có thể rất là hợp với nhau. Biết đâu về bạn chế cơm chay ra rồi hai người kinh doanh quán cơm chay thì sao? Cũng được chứ bộ. Trước tiên mình thấy cái tâm là hợp với nhau rồi. Em cũng hy vọng là vậy. Hy vọng là vậy. Bạn thích người đàn ông mập, cao, ốm hay là như thế nào? Em không thích người đàn ông mập. Ốm thì ốm quá em cũng không thích. Vừa người thôi. Anh nghĩ rằng hợp với người này cũng ốm lắm đâu, cũng vừa thôi ha, rồi. Được Nói rồi. chung á là chị thấy là anh nó cũng được, rất là chân thành. Còn cái vấn đề là mình cảm nhận như thế nào thì cái đó chị không thể nói được, mà chị thấy anh ấy rất là chân thành. Rồi chúng ta sẽ kéo màn lên. Muốn tiến tới hôn nhân, đi một con đường có kế hoạch đàng hoàng ha. Mình Căng thẳng không? thử xem sao. Bình tĩnh nha. Chúng ta có 2 phút để gặp nhau. Hồi hộp chờ đợi. 2 phút bắt đầu.
Chào bạn. Chào anh. Mình tặng bạn sao? Cảm ơn anh. Bạn ơi, mình sẽ có cuộc hẹn lần 2 ha, trong rạp chiếu phim. Bạn để mình cùng nhau bấm nút ha. Bạn ở quận mấy bạn? Quận 6. Quận 6 thì qua Lê Văn Quế gần mình á. Đúng rồi. Nhân viên bán sữa sao uống sữa ốm vậy? Dạ, bán sữa chứ không có được uống sữa. Được lâu cũng lấy uống cho nó mập mập chút chứ. Sao tóc này giống cái gì đó? Chúng ta màu không? Cũng không giống lắm. Hơi thôi. Nó dài ra là nó đẹp lại. Giờ nhớ gắn sức keo vô thì nó đẹp lại. Vậy bấm nút nha bạn ha. Lo lắng như vậy. Dạ. Tiếp tục đi. Tâm sự đi. Mày muốn vợ lắm mà sao cứ bấm nút đi coi phim hoài? Hỏi hẹn hò rồi kế hoạch mình tính sao chưa ở trên cái đội bấm nút đi coi phim hoài. Bạn cảm nhận về mình như thế nào? Thấy cũng được. Thấy cũng được là được rồi. Thấy được là được rồi. Giờ quay xuống thuyết phục chị kia một câu kìa. Bạn nữ cảm nhận sao? Thuyết phục chị đó một câu kìa. Mình nghe lời chị lắm. Đó. Nói gì với chị một câu đi. Chị suy nghĩ lại nha chị. Trời ơi hết giờ. Đây. Chúng ta có 3 tiếng đếm. Tự tìm. Suy nghĩ thật kỹ nha. Quyết định bấm nút hay không bấm nút. 1 2 3. Hết giờ. Bạn nghĩ sao khi đồng ý nhấn nút chọn bạn trai kế bên? Em thấy bạn trai này có cùng chung cái ý tưởng với em thì em thấy gì mình tìm hiểu thử xem. Hai người nắm tay nhau đi. Vậy được rồi, vậy được, em thích vậy ha. Làm gì gồng như vậy? Cảm giác khi bạn gái nắm tay sao? Nắm tay đi bạn. Để coi anh cảm nhận sao. Run. Hung cái. Không biết coi sao. Người ta chưa đồng ý. Hả? Xin đi, xin thử coi. Có chị ạ. Mình phải quyết liệt vô chứ, xin đi. Mau lên. Mạnh dạn vô, trời ơi, xin đi, nói mau lên. Thôi, 2, 3. Chị không cần. Đây rồi. Nhiều. Và sau đó là cưới luôn sau 1 tháng. Và 3 tháng sau là cảm thấy là không hợp nhau. Chắc lúc đó muốn vợ quá cưới đại luôn. Vấn đề là như Nhưng thế. mà em nghĩ là nếu mà có nghĩa là có thể không hợp thì bây giờ nhiều khi đó cũng là một cái duyên của người. Để bây giờ gặp lại Dạ, em đúng đúng không? rồi. Bây giờ Không tình vấn đề duyên của gì em cả. sao em nói luôn đi. Cho Thực ông ra nói thì không? nếu mà đúng ra thì em chỉ cũng yêu và quen 2 người lâu lắm rồi. Từ hồi sinh viên với sau khi em ra trường khoảng 1 năm á. Rồi sau đó nói chung một người mối tình thứ hai á, là bạn đó ở ngoài ở Phú Thọ. Bạn đó sinh năm 84. Hai người quen nhau khoảng được 2 năm á thì nói chung là em cảm thấy bạn ở ngoài kia mà bạn làm bên xây dựng á, em cũng rất là sợ, tại vì đi đây đi đó nhiều á, em cảm thấy không an toàn, nên là với lại là bạn là một mình, là con trai nên là bố mất rồi, nên là kế hoạch là sẽ về quê, là về ở ngoài đó. Em thì không thích ở ngoài quê, thứ nhất là khí hậu, với thứ hai nữa em không muốn sống ở đó, nên là Em thích khí hậu ấm áp trong này hơn, đúng không? Nên là vào một ngày đẹp trời em cũng hơi buồn nữa thì em bỏ đi từ bên Đà Lạt về đây và sống ở đây từ đó tới giờ luôn. Mời nhà trai giới thiệu về mình. Dạ, xin chào khán giả. Em tên là Hùng ạ. Gì Hùng em? Phạm Duy Hùng, sinh năm 83, nhà hiện tại đang ở Bình Dương. Hùng đang ở Bình Dương. Dạ, và 83 là nhiêu tuổi nha? 37 á. 37. Dạ. Hùng Bình Dương Hùng làm gì? Em làm vừa kinh doanh vừa làm cho công ty ạ. Vừa kinh doanh làm công ty riêng hay là công ty? Làm công ty là ăn lương, còn kinh doanh thì cả bất động sản và có cả công ty riêng ạ. Hùng quê ở đâu? Em quê ở Thanh Hóa. Thanh Hóa. Hùng vào Bình Dương bao nhiêu lâu rồi? Em vào Bình Dương được hơn 10 năm rồi. Hơn 10 năm. Rồi ở trong đây với ai Hùng? Hiện tại thì em đang ở một mình tại nhà riêng. Một mình nhà riêng luôn. Hùng ở Bình Dương, vừa kinh doanh vừa làm công ty, sinh năm 83 tức là khoảng 37 tuổi đó. Quê Thanh Hóa. Đó là lý lịch trích ngang của nhà trai. Rồi, bây giờ mình nhà gái rồi, mình nói to lên xem nào. Dạ, em chào hai MC, chào bạn kế bên với lại tất cả mọi người ở dưới. Em tên là Nguyễn Thị Trang, sinh năm 1985. Hiện tại em sống và làm việc ở Đồng Nai. Bình Dương rồi, em 85 là nhiêu tuổi ta?
35 tuổi. 35. Dạ. Bên kia người ta 37. Dạ. Rồi em đang làm gì Trang? Em hiện tại là nhân viên của bên công ty sản xuất là bên gỗ, bên nội thất ạ. Dạ, em bên thu mua ạ. Thu mua. Rồi. Điểm mạnh điểm yếu mình là gì Trang? Ở Đồng Nai, ở Đồng Nai Linh ơi, là có gần Bình Dương không? Hả? Gần. Cũng gần ạ, Gần. giáp Bình Dương ạ. Rồi vậy được rồi. Trang ơi, Trang cho đàn trai biết điểm mạnh điểm yếu của mình đi. Dạ, điểm mạnh của em thì em cũng khá hòa đồng với mọi người, sống cũng tình cảm. Nói chung là làm việc thì trong quá trình làm việc thì em làm việc chăm chỉ, nghiêm túc. Thường đôi lúc thì khi mà trong cái công việc mà nếu mà giải quyết vấn đề á, thì nếu mà trong những cái khúc mắc thì em hay tìm đến những cái điểm chốt, giống như là mình có thể là đưa ra nhiều phương án để mình có thể giải quyết nó tốt nhất. Điểm đó. Còn điểm yếu của em có lẽ là nhiều khi em hơi nội tâm. Hơi nội tâm. Dạ. Cũng có khi nếu mà bây giờ gặp người mà mình hợp á, thì mình nói rất là nhiều, nhưng mà có nhiều khi mình lại không hợp thì không ai nói được. Dạ. Thực sự không hợp thì không thể nào nói được. Dạ. Rồi đó, lý lịch trích ngang của bên tôi là như vậy đó. Nhà trai điểm mạnh điểm yếu gì nói cho nhà gái nghe đi. Dạ, thưa em Chi và các chương trình thì điểm mạnh của em là nhanh nhẹn, nhưng mà chịu học hỏi và khá kiên định với những cái mục tiêu ước mơ của mình. Sẽ làm và phấn đấu thực hiện đến hết sức có thể, và kết quả như thế nào thì cũng vui vẻ chấp nhận. Còn điểm yếu thì là sống khá tình cảm, thiếu quyết đoán và dễ tin người, nên là cũng hay bị người ta lợi dụng khá nhiều. Thế thường không bị lợi dụng khá nhiều hả? Dạ. Không có mấy mối tình rồi. Mối tình thì chắc đến giờ này thì cũng là khá là nhiều, chắc cũng phải tầm 10 mối tình. Trời ơi. Người rất thật thà. Mối tình dài nhất là khoảng bao lâu hả Hùng? Mối tình dài nhất là gần 3 năm. Gần 3 năm. Mối tình ngắn nhất là bao nhiêu năm? Mối tình ngắn nhất là 3 tháng. 3 tháng. Dạ. Thường thì lý do chia tay là cái gì Hùng? Dạ thưa em Chi, em chưa nghe rõ câu hỏi. Thường là lý do chia tay là gì? Lý do chia tay thường là không hợp tuổi, hoặc là trong một quá trình thì thấy tính cách không hợp thì chia tay. Anh không tin trong 10 mối tình đó mà không tìm được người nào cùng đi với mình. 10 mối tình, 10 mấy mối tình. Dạ. Rồi mối tình sâu đậm là sao? Mối tình sâu đậm thì là gần 3 năm ấy. Gần 3 năm. Dạ. Là mình có quen 3 năm rồi mình có đăng ký kết hôn hay có cưới hỏi có gì chưa? Nói chung là em là người sống tình cảm, cho nên là khi quen thì thường là quen thật, xác định là lấy nhau. Nhưng mà quá trình yêu thương nhau thì do cái khoảng cách nó cũng xa nữa. Bạn gái thì ở mấy ngoài Nghệ An cơ. Rồi xong rồi bạn ấy thì sinh năm 89. Thành ra là không hợp tuổi, nên gia đình bạn ấy cũng là tác động nhiều á. Rồi xong rồi bạn ấy từ trong này bạn ấy về quê. Về quê rồi cái là xa cái từ lâu rồi chia tay thôi. Nhưng mà đã kết hôn chưa? Dạ chưa. Em có kết hôn lần nào chưa? Dạ có kết hôn, đó là mối tình sau. Có kết hôn một lần rồi. Dạ đúng ạ. Là mối tình nào? Mối tình đó là cũng bạn này thì ở ngoài Bắc hẳn luôn, chứ không vào trong này. Thì yêu thì cũng yêu xa. Thi thoảng này nói chuyện này lúc yêu lúc không thôi, chứ còn trước khi cưới khoảng 1 tháng thì mới quen nhau chính thức. Thì cưới về được khoảng gần 3 tháng thì phát hiện ra nhiều điều là không hợp nhau. Rồi sau 8 tháng thì chia tay. Mà em đã có cháu nào chưa Hùng? Dạ chưa được 3 tháng thì chưa được 3 tháng mà xác định là không thể ở được với nhau rồi, cho nên là thôi không cái có việc con luôn. cái là phải tạm dừng. Dạ, chào con đường chị tình Hồng Vân. duyên của Hùng phức tạp quá nha. 11 năm rồi mới gặp chị. Vậy hả? Đấy. Dạ. Con đường tình duyên nói chung cũng hơi phức tạp đấy. Hơn 10 mối tình, một lần ly dị. Hiểu bạn này rồi, bởi vì vậy nè, cái mối tình yêu xa như thế làm sao mà tìm hiểu được nhau, đúng không? Cho đến khi mà quyết định đăng ký kết hôn là chỉ có trước đó 1 tháng gặp nhau. Dạ. Đó, rồi khi mà đến ở với nhau rồi thì mới nảy sinh ra những cái tính cách mà cảm thấy là không hợp nhau. Cho nên rằng là thôi bây giờ yêu Bình Dương với lại Biên Hòa gần nhau
có Dạ. thời gian tìm hiểu cho nó kỹ lưỡng đó, rồi Dạ. lúc sẽ tính tới cái vấn đề hôn nhân, đúng không em? Dạ đúng rồi. Nhưng mà bây giờ em còn nhớ một cái mối tình nào không? Thì có mối tình gần 3 năm đấy. Vẫn còn nhớ? Mình nhớ. Nói chung ai quen ai thì cũng nhớ thôi. Thì bảo là quên thì chắc là không quên được, nhưng mà để mà ngày nào cũng nhớ thì chắc không phải, nhắc tới thì sẽ nhớ. Dạ. Nhắc tới thì nhớ trực ra, Nhớ thực ra thôi. là Dạ, đúng rồi. nói chung á, là quen có nhiều, tức là ý là quen trên cũng khoảng 10 người con gái rồi, thì cái chuyện đó nó cũng phải là ghê gớm gì với một người đàn ông, thực sự là như vậy. Tại vì có những cái bạn chỉ quen trong 3 tháng thôi mà, đúng không? Dạ đúng rồi rồi. không hợp thì mình thôi, đúng không em? Dạ đúng rồi. Nhưng mà thường là vì do yêu xa là chính, đúng không? Rồi không đồng quan điểm về tính cách là thôi chia tay luôn, đúng không nè? Để tôi Dạ. cho tôi xin vài phút, tôi hỏi thăm nhà gái chút xíu nha. Dạ em chào em. Chào em gái thân mến. Dạ. Rất là xinh. Nãy giờ anh có chất vấn nhà trai Dạ. để cho em nghe. Dạ. Em hiểu luôn, bởi vì làm mai làm mối nó khó lắm. Dạ. Mình phải hỏi cho ra lẽ để cho mọi bên hiểu nhau hơn. Thì nghe cái câu chuyện bên đàn trai vậy đó, em thấy có gì đáng quan ngại hay có gì lo gì không? Quan ngại thì em không, nhưng mà em thấy 10 mối tình thì cũng khá là nhiều á, nhưng mà rồi là quen rồi là bạn ấy có cưới luôn rồi đúng không, có cưới vợ luôn rồi đúng không ạ? Đúng rồi, có đăng ký kết hôn nhưng mà mới có 2-3 tháng lại ly dị. Dạ, nhưng mà em hỏi anh bên rèm Hỏi nói đi là tại sao anh quen nhiều người như vậy nhưng mà anh lại không có tìm được điểm chung, hay là lý do vì sao, anh có thể nói cho em biết được không ạ? Nè em nói rồi đó em. Thứ nhất là về yêu xa, thứ hai là về tính cách không hợp. Là bởi vì cứ đụng nhau, quen nhau á, thì mới thấy là không hợp là chia tay thôi. Mới quen có mấy tháng là cưới luôn. Dạ. Còn Nhanh quá đúng còn không cái ạ? bạn mà ly dị á là Dạ. vì là yêu xa. Bạn đó dạ. ở ngoài Hà Nội, anh Dạ. ở trong này. Trước khi cưới 1 tháng mới là lúc đó mới gặp nhau Dạ. nhiều. Và sau đó là cưới luôn sau 1 tháng. Và 3 tháng sau là cảm thấy là không hợp nhau. Chắc lúc đó muốn vợ quá cưới đại luôn. Đó, vấn đề là như Nhưng thế. mà em nghĩ là nếu mà có nghĩa là có thể không hợp thì bây giờ nhiều khi đó cũng là một cái duyên của người Để đó. bây giờ gặp Rồi, lại em, dạ, đúng không? rồi. Bây giờ Không tình vấn đề duyên gì của em cả. sao em nói luôn đi cho Thực ông ra mối thì không biết. nếu mà đúng ra thì em chỉ yêu và quen 2 người lâu lắm rồi, từ hồi sinh viên với sau khi em ra trường khoảng 1 năm á. Rồi sau đó nói chung một người mối tình thứ hai á, là bạn đó ở ngoài ở Phú Thọ, bạn đó sinh năm 84. 2 người quen nhau khoảng được 2 năm á, thì nói chung là em cảm thấy bạn ở ngoài kia mà bạn làm bên xây dựng á, em cũng rất là sợ, tại vì đi đây đi đó nhiều á, em cảm thấy không an toàn, nên là với lại là bạn là một mình là con trai, nên là bố mất rồi, nên là kế hoạch là sẽ về quê, là về ở ngoài đó. Em thì không thích ở ngoài quê, thứ nhất là khí hậu, với thứ hai nữa em không muốn sống ngoài đó, nên là em thích khí hậu ấm áp trong này hơn, đúng không? Nên là vào một ngày đẹp trời em cũng hơi buồn nữa, thì em bỏ đi từ bên Đà Lạt về đây và sống ở đây từ đó tới giờ luôn. Em cũng từ đó tới giờ thì anh chị rồi là mọi người cũng làm mai làm mối, rồi em cũng có gặp nhiều, nhưng mà em cũng cảm thấy là có nghĩa là mình không có gần gũi được, mình không có một cái sự tương đồng, nên là em không thể nào mà yêu được. Thế là quyết định là lên đây. Dạ. Tất nhiên thì trong đó thì cũng có những người mà ví dụ như em, người ta lại thương mình không thương được, rồi là mình cũng có thương người khác nhưng mà người ta lại không dành tình cảm cho mình. Dạ. Nói chung là trắc trở á, bạn với họ là một chương trình kết nối những cái người có duyên với nhau, hợp ý nhau khoảng 70-80% trở lên cái đã. Rồi quan trọng các bạn lên đây nếu mà nợ với nhau, duyên nợ với nhau nữa thì nó sẽ rất là nhanh. Có những cặp đó là gặp nhau mấy tháng thôi là cưới rồi. Rồi và bây giờ họ vẫn hạnh phúc chứ không phải là sau mấy tháng họ ly dị đâu vừa nha. mới xong đó, vừa mới xong có một cặp lên đó trả lễ đó. Rồi đó. Bây giờ tôi với ông nè làm một cái trắc nghiệm nè. Sao? Giờ cái cảm giác của ông về cái cặp đôi này như thế nào? Mình chưa biết đâu, để ngồi nói chuyện thôi. Thực chất thì giờ trong đầu Linh vẫn còn rất là nhiều cái câu hỏi. Chút xíu mình sẽ được trả lời sau khi 2 người gặp nhau thôi. Còn bây giờ Linh vẫn còn đang suy nghĩ. Chưa đủ dữ liệu để mà có thể đi đến kết luận, đúng không? Rồi vậy mình khai thác tiếp. Rồi. Ấy ơi, em ơi. Dạ. Không. Chào chị. Em nói về cái mẫu người phụ nữ theo em là như thế nào thì em có thể đi đến suốt cuộc đời được?
Mọi người phụ nữ của em thì theo em nghĩ thì từ trước nay em là cũng chỉ thích có như vậy thôi, là thứ nhất là về cái ngoại hình này, da trắng một chút, Da trắng một chút, dáng cao khoảng từ 1m58 trở lên, 1m58 trở lên, đừng có mập béo quá, đừng mập quá, còn về hơi bị tổn thương đó nghe. còn giỡn cho em bớt run. Chị Hồng Vân là em rất là quý mến từ lâu rồi, 11 năm nay mới gặp lại chị trực tiếp trên sân khấu. Vậy cách trước đây 11 năm là chị em mình đã gặp rồi phải không? Gặp ở sân khấu Phú Nhuận. Trong một vở kịch em nhớ chị là mặc một bộ đồ màu trắng. 10 năm trước thì chị ốm, chị không có như bây giờ, cho nên là nhưng mà 10 hồi năm đó trước nhìn đẹp lắm. Diễn với cả Thúy Nga. Cả Thúy Nga. Diễn với Thúy Nga đúng không? Đúng rồi. Ok. Rồi nè, đó, đẹp mặt dễ nhìn có duyên ha. Dạ đúng rồi. Rồi tính tình thì sao nè? Tính tình thì nói chung đó là một người phụ nữ mà của gia đình. Hai là trung thủy. Đáng tin. Nên biết chăm lo, biết điều, có cái tâm tốt. Nhưng là biết quan tâm yêu thương người khác. Nói chung là đừng, và cái nữa là đừng có ích kỷ quá. Đừng ích kỷ quá đúng không? Sống tình cảm chân thành. Ok. Chị nghĩ là cái bạn bên đây á, là ngoại hình á, là chị nghĩ là sẽ trên cái mức mà em yêu cầu. Trời, ngoại hình bên kia tốt nha. Bên kia hơi bị xinh gái đấy. Đó. Còn về tính tình á thì là chị nghĩ bạn này là một cái nói sao ta, là một cái bí mật mà em sẽ phải khám phá nhiều. Bạn này không có dễ hiểu đâu, bạn này sẽ là một cái kho tàng để cho em tìm kiếm, em khám phá. Đó, cái cảm nhận của chị là như vậy. Ha. Còn với cái người bạn bên đây á, thì thực sự đó giờ chị để, tức là khi mà chị nói chuyện với người đàn ông á, chị thường để ý cái sống mũi, em hiểu không? Thì cái sống mũi của bạn này á, là sống mũi của một người đàn ông tốt, cương trực, bởi vì cái mũi rất là đẹp. Dạ em thích mũi thẳng cao và rất là đẹp. Mũi Linh tốt không Vân? Đó là những người mà Linh thì khỏi nói rồi, Linh là người đàn ông quốc dân rồi, Vân không có dám đụng tới Linh rồi. Nhưng mà cái cảm nhận của chị thường là như vậy. Đó là cái trực giác của chị không phải bói toán, không phải nhân tướng học. Nhưng mà em, bản thân bạn này cũng có nhiều những cái cuộc sống của bạn, nhiều những cái bạn không cởi mở được. Bạn sống nội tâm nhiều quá. Thực sự bạn này cũng khó hiểu lắm chứ không phải là không đâu. Rồi hai đứa tự khám phá nhau ha. Bây giờ chị sẽ hỏi cái mẫu người lý tưởng của em, nói đi, em nói cho ông mối nghe đi. Dạ, cái mẫu người lý tưởng của em thì về ngoại hình như thế nào? Ngoại hình thì em thích bạn ấy, nói chung là không cần đẹp trai nhưng mà ưa nhìn một tí. Nếu mà mũi thẳng thì đẹp hơn, tốt hơn. Dạ. Còn về tính cách thì em muốn là người đó sống nghiêm túc, với có chí cầu tiến trong công việc và cũng trong gia đình. Với lại em cũng đã lớn tuổi rồi nên là em muốn một người là người ta giống như là mình yêu là xác định, chứ không phải là mình để mình quen rồi lâu như thế nào đó, tìm hiểu nhiều quá thời gian, hoặc là mình nói là mình cứ tìm hiểu đi, cứ 1 năm 2 năm hay là như thế nào đó, là em không thích như vậy, tại vì mất thời gian đúng lắm. Rồi, tí xíu nữa vấn đề này em đặt gọi là trực diện với bạn Hùng thứ hai đi. nữa là tại vì em cũng không biết nữa, nhưng mà em luôn luôn mong muốn là có một người mà người ta, có nghĩa là hai người cùng thấu hiểu nhau. Nói chung là trong cuộc sống thì có những lúc như va chạm như thế này thế kia, nhưng mà mình biết, mình thấy, mình hiểu thì mình có thể là mình tha thứ hoặc là như nào đó, giải tỏa với nhau ha. Hai người ngồi nói chứ lại. kiểu là nếu mà quen mà mình có những cái điều khúc mắc không nói ra thì không thể giải quyết được vấn đề. Đúng rồi. Rồi, hôm nay em đi em với gái đi với ai? Dạ em đi với em gái của em nói chung là em trong công ty đồng nghiệp, đồng nghiệp cũ. Là em gái áo vàng hả? Dạ áo vàng. Em ruột hả em? Em đồng cùng nghiệp. quê đồng nghiệp. Cũng thân, rất là thân. Dạ. Em gái mặc áo nổi nhất đây đó. Em cho ý kiến đi nào. Em chào chị Vân, anh Linh và anh Nam bên này, cùng với quý khán giả đang xem chương trình. Em thì em quen chị Trang cũng được 5 năm rồi. Em ở Nghệ An ạ. Cho em hỏi, xin đặt câu hỏi với anh Nam bên này với ạ. Ok, em cứ hỏi đi. Không biết là sau này anh sẽ dự định sống ở Bình Dương hay là ở Thanh Hóa? Thanh Hóa thì chắc chắn anh không bao giờ anh ở. Bình Dương, anh thì Bình Dương thì hiện tại đang ở đấy, nhưng mà anh có nhiều cái ước mơ ở nơi khác nữa.
là nghĩa là sau này anh không có ý định là sẽ về già hay là gì đó, về Thanh Hóa sống hay là sao? Thật ra sau này thì dự định như thế nó xa quá, mà cái việc đấy nó không quan trọng em. Ở đâu cũng như Việt Nam mình sống tốt được là được, không quan trọng ở đâu cả. Nếu chị em muốn sống ở Đồng Nai thì anh có chuyển xuống dưới Đồng Nai sống không ạ? Nếu sau này kết hôn ấy. Cái việc mà chị em muốn thì không phải là một mình chị em muốn, mà phải là muốn cho cả hai hay cả một gia đình. Chị em muốn mà chồng con nó không muốn thì cũng phải theo chồng con, không lấy theo số đông. Còn trước mắt thì ở đâu thì với anh nó rất là đơn giản, không có gì khó khăn cả. Dạ em xin cảm ơn ạ. Chị em ở Đồng Nai là ở đâu, huyện nào? Ở Tam Phước, Biên Hòa, Đồng Nai ạ. Ui giời, gần Biên Hòa với Bình Dương có tí xíu mà. Rồi em trai đi với ai? Đi với đồng nghiệp em mặc áo trắng. Đồng nghiệp ha. Em trắng này. Dạ thì em chào chỗ anh Linh và chị Vân và chào quý khán giả trên chương trình. Thì em đang như là bạn của anh Hùng thôi. Thế thì hiện tại thì anh Hùng cũng đang ở Bình Dương mình. Thì em cũng có đặt câu hỏi thế này. Tức là hỏi cho bạn gái. Anh Hùng thì cũng trải qua nhiều cái mối tình rồi, rất là nhiều rồi. Thì không biết là bạn thấy có khó khăn gì vấn đề khi tiếp xúc với Hạnh sau này không? Tại cho anh là anh cũng lớn và trải qua rất nhiều người rồi. Thì cái điều đó thì cũng không phải là vấn đề là hai người có hợp nhau không thôi. Mình nghĩ là như vậy, tại vì bản thân mình cũng vậy. Nếu mà ví dụ như mà mình cũng có thể tìm hiểu nhưng mà mình không hợp thì thôi, mình đi uống cà phê hay này kia gì đó là chuyện bình thường, đúng không? Nếu mà không biết là bạn ấy kể mối tình của bạn ấy là nó đã đi tới đâu thôi. Còn ví dụ như, đúng không cô? Còn cái vấn đề mà nói là quen bao nhiêu người không quan trọng, mà quan trọng dừng chân ở bấy nhiêu người rồi thôi. Quan trọng là dừng chân ở người nào thôi, chứ còn với lại, bao nhiêu người đó không là quan trọng. cũng là một phần là mình nghĩ là đó là duyên số của người ta chưa tới, hoặc là thực ra như anh đó chắc chắn là anh cũng không có phải là mong muốn như vậy đâu. Thực sự là như vậy. Mình cũng là một người ở trong cái đó, mình phải hiểu điều đó, mình sẽ thông cảm được. Dạ rồi, em chỉ đặt câu hỏi như vậy thôi. Vậy đó Dạ. hả? Còn, Rồi có mong muốn hai bạn bấm nút không? Em thấy hiện tại là bạn nữ đây em cũng khá là dễ thương. Thì em nghĩ là anh Hùng khi gặp mặt thì chắc sẽ có cái quyết định. Rồi, ok, cảm ơn em. Rồi, mở rào. Hai bạn lớn rồi, có thể đủ để chúng ta quyết định cái điều quan trọng nhất trong cuộc đời của mình nha. Hãy trò chuyện với nhau, tìm hiểu nhau để xem điều gì xảy ra. Mời Hùng. Xoay đi. Rồi, trao quà đi nào. Chào anh. Chào em. Dạ. Em có Lần đầu tiên gặp em thì cũng không biết là em thích cái gì thì Tết Tây thì qua rồi mà Tết ta gần tới. Dạ. Thôi thì có cái món quà nhỏ tặng em. Dạ, em chúc cảm em năm ơn. mới tài lộc nhiều. Này là tài lộc nhiều rồi đấy. Em cũng tặng anh món quà nhỏ. Dạ. Cảm ơn em. Dạ, em cảm ơn. Rồi, về chỗ đi các bạn. Nào, Hùng xoay ghế ra đây nè Hùng. Hùng xoay ghế qua đây nè. Đó, các bạn cảm nhận về nhau đi, lần đầu tiên gặp mặt đó, để xem. Anh gặp mặt em lần đầu tiên anh cảm thấy thế nào? Cảm thấy thế nào thì bây giờ mới nhìn được, chắc chưa được 1 phút, cho nên là cảm giác nó đang rất là lung tung. Rất là rung hả? Rất là rung hay là lung tung hả anh? Vừa rung vừa lung tung. Có vẻ là không chắc chắn được điều gì đúng không? Chắc chắn có một điều là đến đây để mong muốn một cái hạnh phúc lâu dài. Dạ. Đó là cái điều chắc chắn. Thì không biết là anh có nghĩa là em muốn là thực sự mà nói là việc sau cái lung tung của anh á thì anh cảm nhận về em như thế nào? Ví dụ như thoạt nhìn thôi, giống như là mình chỉ mới nhìn qua thôi, mình có thấy cảm tình hay là như thế nào không? Cái đó là em muốn là nghe điều đó của bên anh. Nói chung là nhìn em thì là một người khá dễ mến. Dạ. Một cái điều mà để anh cảm thấy được là một cái sự nghiêm túc. Đi đến đây thì mình chắc là cái điều nghiêm túc đây chắc chắn là cả anh các em đều có. Thì anh cũng hy vọng là nếu mà có duyên được ông Tư bằng xe được nữa thì mình đến với nhau thì tốt.
Thì trong cái quá trình tiến được đến bên nhau thì chắc là mình cần phải tìm hiểu thêm một chút nữa. Chắc chắn Còn rồi. về anh thì anh là người cực kỳ thẳng thắn, cương trực. Nói chung là không bao giờ thích gian dối một chút nào cả. Vô cùng có trách nhiệm với việc làm và lời nói. Đấy, đã nói là làm. Không quan trọng kết quả nó là gì. Nhưng mà làm bằng tất cả cái gì mình có, bằng cái lương tâm, bằng trái tim, chứ không phải là làm nó cái kiểu là làm nửa vời. Còn được hay không được là vui vẻ, không vấn đề gì cả. Trong công việc, trong cuộc sống, trong học tập cũng thế. Trong tình cảm cũng vậy, cho nên là tình cảm hay bị trắc trở nó nhiều. Nhưng mà sau những cái cuộc đổ vỡ của trong hôn nhân với lại trong các tình trường á, thì anh có rút ra là anh có những ưu điểm nào mà anh cần phải thay đổi, hay là anh cần phải cố gắng hơn như thế nào đó không ạ? Cái điểm mà phải thay đổi nhanh và gấp nhất là nóng vội. Nóng vội, đúng rồi. Em nghĩ Cái cũng không cần phải nóng vội gì cả. Với cái thứ hai là phải lý trí với điều khiển trái tim lại một chút nữa. Không, như nếu mình yêu theo cảm xúc thì mình đó là điều tốt. Em thì lại khó mà yêu, em rất là khó yêu. Nếu mà phải em có lẽ là phải một người mà nếu như mà người em có một chút cảm xúc mà người đó tấn công em nhiều hơn thì may ra em còn đổ, còn không là em cũng lành lạnh vậy đó. Tức là kiểu tình yêu nửa vời đấy ha. Không phải nửa vời, nhưng Trời mà ơi. em có vẻ là tại vì em hơi thận trọng. Có lẽ là Thận hơi trọng. đối lập với anh cái chỗ là Không thận trọng thì nó là điều cho phép. tại vì em là con gái mà. Con gái mà không thận trọng thì Dạ. chắc là cũng phải xem xét lại. Thì anh cho anh hỏi Trang một câu ha. Dạ. Thế Trang có cái mong ước hay là cái gọi là cái dự định gì cho tương lai? Mong ước thì có lẽ con gái thì người ta cũng mong có một người chồng giống như là yêu thương mình, hay là quý trọng gia đình mình, với lại là biết chăm lo cho vợ con, thì đó là một điều mong ước lớn nhất rồi. Thì cái câu này nó phát sinh từ cái câu trước thôi, là thế thì Trang đã chuẩn bị được cái gì, hay là sẽ mình bản thân mình ấy, tức là sẽ làm gì để đạt được cái Thì tất mục đích nhiên đấy, rồi, tất nhiên là có nghĩa là phải sống hay phải là có hiện qua tại có là đang lại. Dạ, hiện đúng tại là rồi. đang có bản thân mình đang như thế nào, mình sẽ làm sao để đạt được cái mục đích đấy. Thì tất nhiên là mình phải là một người tốt, mình biết chăm lo cho gia đình thì mình mới mong được là người ta thương yêu, đúng không? Thế nếu mà mình không có mình không có cố gắng trong cuộc sống thì làm sao mà mình được mọi người thương yêu được. Thôi bây giờ mình hẹn hò thế nào đó bạn thử xem. Đồng Nai với lại Bình Dương đó. Anh Hẹn là hò ở đâu? sao? Ở Đồng Nai à? Hả? Anh là đâu ở Đồng Nai à? Biên Hòa. Anh là Anh ở Bình Dương. Bình Dương, nhưng mà ở khu vực nào ạ? Ở Thuận An ấy. Thuận An. Thuận An là gần 550 đúng không Nhà ạ? anh em mà đi xuống đến Tam Phước của em này chắc khoảng 40 20 phút. cây. Dạ chắc là 20 40 cây phút. đúng. 20 cây mà đi xe máy thì hết bao nhiêu thời gian, mà đi xe hơi là mất bao nhiêu thời gian? Đi xe hơi thì hết khoảng 40 phút, mà đi xe máy thì hết khoảng 30 phút. Ôi thế thì nhanh đúng không? Vèo một cái tới nơi thôi. Chị mà từ nhà chị á mà chị đến cái điểm quay này là 1 tiếng rưỡi đồng hồ. Tại vì chị đi bộ mà tập thể dục. Không, là Thủ Đức tới quận 7 mà đi 1 tiếng rưỡi, trời ơi. Thế mà em đi từ Bình Dương xuống đây cũng có 1 tiếng rưỡi ạ. Thì đó thì Dạ. chị mới nói em là cái chuyện tụi em là rất là gần, 30 phút 40 phút mà quá gần, để Dạ. mà phải tìm hiểu cho thật là chín mùi, thật là chính xác. Tuy Dạ. nhiên cũng đừng kéo dài quá, bởi vì tụi em cũng lớn tuổi rồi. Dạ. Còn phải nghĩ đến chuyện con cái nữa. Đó. Nào thì hẹn hò làm sao? Tuần mấy lần? Tháng mấy lần? Hàng năm mấy lần? Cái đấy thì Trang nói trước đi. Ôi, em làm sao em em thì tùy vào bên, ví dụ như giả sử mà mình hợp nhau thì tùy vào bên anh thôi, tại vì em không thể đòi hỏi được. Ví dụ như anh có thể sắp xếp rồi mình cùng thỏa thuận cho nó hợp lý cả hai bên. Em là phụ nữ, em có quyền đòi hỏi tùy theo cái cảm xúc của em. Giống như hồi đó chị mà yêu ông xã chị á, là mỗi ngày mỗi gặp, không cần biết. Thậm chí là alo một cái là anh đang ở đâu, em đang rất là nhớ anh, là ông phải xuất hiện. Trời ơi, Anh vậy. Quyền Linh cũng vậy. Dạ. Cho nên mình không thể nào mình nói ở một tuần mấy ngày hay là cái gì Dạ, đúng cả. rồi. Vấn đề là tụi Đúng em rồi. cảm thấy quý nhau mà ở gần nhau, ngoại trừ là yêu xa. Ngoại Dạ. trừ yêu xa mình phải tính thôi. Chứ Dạ. còn đã sát bên nhau như vậy thì là theo cảm xúc, theo cái độ chín mùi của tình yêu. Dạ.
Anh nói thật nha, nãy giờ theo dõi câu chuyện này đó, Hùng á, không biết trải qua mối tình có kinh nghiệm hay không, chứ như em thì chắc còn lâu mới tới được Biên Hòa đó. Phải tăng tốc lên, Dạ. phải chủ động trong tất cả mọi công việc. Dạ. Đối với mình muốn tìm một bạn gái, muốn tìm một tình yêu á, thì chính mình là người chủ động ha. Dạ. Đấy, theo anh nghĩ là như thế. Em thì chị Vân nói em hiền này kia ok, nhưng mà vấn đề tình yêu là phải chủ động, đừng để cho phái nữ chủ động nhiều quá, mình trở thành người thụ động. Dạ. Đúng không? Đúng. Theo anh là tấn công. Nào, hãy bước tới bạn Mình gái. phải là kèo Đúng trên rồi. nha em. Bước tới bạn gái, nắm tay bạn gái, hát một bài nào đó, xong rồi nói cái gì đó nào, tấn công, hỏi em ơi thích ngày mai em thích đi đâu chơi, hay là em thích du lịch hay không, em thích cái gì đó. Nắm hai tay bạn gái, nhìn thẳng vào mặt bạn gái thử xem nào. Thí dụ Mạnh dạn lên nào. Em bây giờ muốn nói rất là nhiều, nhưng mà hôm nay cũng do cái thanh quản nó đang có vấn đề khá lớn, phải hạn chế nói tối đa. mà yêu thì cũng phải nói thôi, nên cũng phải cố gắng. Thì nói chung là mong em hiểu thôi. Thật ra thì tình cảm không thể nói bằng lời hay bằng hành động nữa, và ai nhìn thấy. Nghe tình cảm thì nó phải qua trái tim, thì cái cảm nhận thì nó là chính xác nhất. Rồi, em gái nói gì? Em cũng không biết nói gì, nhưng mà không biết là anh nói là anh là người hay, nhưng mà có nghĩa là cảm xúc quá. Nhưng mà sau anh gặp em, anh cảm thấy nó lung tung, anh không xác định được là anh có một cái cảm xúc như thế nào. Ví dụ như có nghĩa là có nhìn thiện cảm, hay là anh cảm thấy ưng hay không ưng, thì anh phải thể hiện ra điều đó, chứ anh dở ương vậy là em không hiểu được. Nếu bây giờ anh nói là anh ưng thì chắc chắn không ai tin. Ưng không phải là yêu, ưng Thật là có nghĩa là mình mà... nói em nhìn anh lên em thấy ưng quá. Bình thường đúng không? Cái ưng cảm nhận ra. Thiện cảm. Nếu mà không ưng thì không đến, anh không đến nắm tay làm gì. Cảm ơn anh. Thật ra cái này nó hơn lời, anh mới nói là cái này nó hơn lời bằng cái cảm nhận này, bằng cái hành động nó hơn lời nói rất là nhiều. Nhưng mà anh phải thể hiện ra em mới biết được. Anh mà khéo anh nói thì bây giờ anh không bao giờ anh đứng ở đây rồi. Dạ vâng, vậy thì thế. Để em hiểu anh rồi. Rồi bây giờ em gái nói đúng đó. Bây giờ Hùng suy nghĩ trong lòng điều gì đối với người đối diện, em phải nói cho người ta biết, hoặc thể hiện điều gì đó. Em nói thật nhất hiện giờ cái cảm xúc của em. Nghĩ sao trong lòng nói như thế. Về cô con gái này. Đúng rồi. Anh cảm nhận thật sự thì em có thể là em là một người phụ nữ của gia đình. Dạ, cũng đúng có thể là một phần mà, tức là bây giờ là có những điều mà của người phụ nữ mà anh đang tìm kiếm. Dạ. Anh hy vọng là sau buổi hôm nay thì mình sẽ hiểu hơn, tiến xa hơn, đi đến cái mục đích mà cả hai chúng ta bước đến đây. Dạ, em cảm ơn anh. Em cũng nói chung là cũng chưa biết về anh như thế nào, nhưng mà nhìn anh thì cũng hiền lành, nên là em thấy cũng không phải là ghét, mà cũng cảm xúc thì chưa có gì nhiều, nhưng mà cũng được. Dạ. Rồi, cảm ơn em. Trở về vị trí đi. Đây cưng, quay đây. Thấy cái nút chưa? Chưa ạ. Đây, nút đây. Đây, còn đây. Để tao nút bấm đi. Ngồi xích vô xíu. Bên tay trái Hùng. Đây nè. Cho bất kỳ ai đi nữa, anh nghĩ rằng là đàn ông chúng ta nên chủ động trong tất cả mọi công việc. Bật đèn xanh, nhá đèn đỏ, hay làm điều gì đó để người phụ nữ có thể hướng về mình, có thể nghĩ rằng mình đang nghĩ về họ. Dù gì nữa thì anh nghĩ rằng nếu mà khi có một chút cảm tình rồi thì cũng dễ biết lắm. Đừng để cúp điện, không thấy đèn nào cả, nó rối loạn, và lúc đó tắc nghẽn giao thông, không biết đi đâu cả. Và người đàn ông luôn luôn phải bật đèn xanh, đèn đỏ, đèn vàng để cho tất cả mọi người biết là mình đang muốn điều gì, dừng hay là đi. Rồi bây giờ thì đã đến lúc chúng ta quyết định rồi các bạn. Để tay vào nút bấm và suy nghĩ thật kỹ nha. Bấm nút là chúng ta phải trách nhiệm nút bấm đó. Với cái nút bấm mà các bạn đang giữ đó, nó rất là thiêng liêng. Rất nhiều cặp đôi đã cưới nhau rồi, đã sinh con đẻ cái. Thật sự nếu đây mà mình có thấy là một chút rung động nào đó, một chút cảm xúc nào đó, chúng ta đừng ngần ngại bấm nút. Còn nếu không nên bấm. Chúng tôi khuyến khích các bạn không nên bấm nếu các bạn không rung động và không nghĩ rằng đây là một nửa mảnh ghép của mình. Chúng ta hãy nhường nút bấm đó cho rất là nhiều người khác. Đừng cướp đi cơ hội của bất kỳ ai cả. Và chúng ta đang đối diện với hàng triệu khán giả
bạn bè người thân của mình, nhớ hãy bấm bằng cả trái tim của mình nha các bạn nha. Chuẩn bị nha. 1 2 3. Hết thời gian. Rồi thôi được đấy. Khi mà mình đã nói, anh đã nói hết những cái điều đó, các bạn cảm giác là đây là một chút gì cảm xúc rồi thì bấm nút. Là đúng là cảm xúc thật rồi đấy. Hãy nắm tay đi. Đúng rồi. Chính thức các bạn đã hẹn hò với nhau. Thực ra là hai bạn này có một cái điều, theo cái cảm nhận của tôi nha, là hai bạn có một cái gì đó nó gần giống nhau đó. Thực sự bạn này cũng phải tìm hiểu bạn này thiệt là nhiều, và ngược lại bạn kia cũng phải là như vậy. Và hai người là bằng cơ nha, chứ không ai trên cơ ai hết á. Thực sự ở đây là coi như là 19 một 10 đó. Nhưng mà nếu khi các bạn kết hợp lại được thì các bạn sẽ thành công, gia đình các bạn sẽ rất là thành công. Anh nghĩ rằng Hùng nên cố gắng nhiều hơn nữa, chủ động nhiều hơn nữa để thể hiện mình cho cô ấy biết, phải chăm sóc cô ấy nhiều hơn nữa, quan tâm nhiều hơn nữa. Điều này là cần thiết nhất. Bởi vì nói gì nói, người phụ nữ cũng cần một cái người hiểu mình và lắng nghe mình, và gọi là cũng lắng nghe trái tim của người bạn mình nữa nhé. Rất vui được các bạn đã bấm nút hẹn hò với nhau. Tay để nắm tay không có buông ra, đã bấm nút là không buông ra. Bởi vì là chúng ta đã chính thức hẹn hò với nhau trước hàng triệu khán giả với gia đình của mình. Bây giờ Hùng nói đi, coi như gia đình của bạn gái đang xem chương trình, bạn nói gì đi. Không biết nói gì nữa. Coi như có một người lớn đang ngồi trước mặt mình đi. Thưa hai bác, hôm nay tụi con đã chính thức hẹn hò với nhau và con xin hứa sẽ tìm hiểu, rồi hứa làm gì đó. Mình cũng làm đúng với cái phong tục của quê mình, đi thưa về trình. Rồi nữa đi lấy vợ rồi nói gì đây? Đặt vấn đề với các cụ là đấy, cho cháu tìm hiểu bé. Dạ. Thưa hai MC, thưa tất cả khán giả cùng ekip chương trình, thì hôm nay nhờ chương trình thì đã tạo điều kiện và cơ hội cho em và Trang được gặp nhau. Bắt đầu từ ngày hôm nay thì bọn em chính thức hẹn hò với nhau. Mong tất cả mọi người ủng hộ, chúc những điều tốt đẹp nhất cho chúng em. Cho chúng em. Rồi, thế em hôn má bạn gái em đi. Em được quyền đấy. Vén cái tóc và hôn đàng hoàng. Chủ động tự vén tự hôn đi. Hôm nay có người vén phụ. Đấy, tôi mới vén phụ xong. Anh có mai mốt phải trả tôi 2 cái đầu heo đó. Rồi. Thôi, cố gắng lên. Chúng ta hãy nuôi dưỡng tình cảm này để cho nó đông đầy hơn nữa, để nó thăng hoa hơn nữa. Vẫn nắm tay không có thể buông ra được. Đấy. Tôi muốn rằng các bạn sau khi bấm nút các bạn đã chính thức hẹn hò thì cứ nắm tay như thế. Nắm lúc nào thấy ấm thì thôi. Đúng rồi. Đây là món quà dành cho hai bạn. Mắc he viên uống mọc tóc, ngăn ngừa rụng tóc. Dạ, em cảm ơn. Đây, còn đây là bộ son môi Yurika của Nhật Bản. Thép Vina QA tặng cho bạn. Dạ, em cảm ơn. Đây là quà tặng lò vi sóng Toshiba. Tiết kiệm thời gian, chức năng hẹn giờ lên đến 35 phút, xuất xứ từ Thái Lan. Lò vi sóng Toshiba. Đây. Rồi, mong rằng tình yêu của tụi em sinh sôi nảy nở như cái cây này nhé. Dạ, cảm ơn chị. Mong mọi điều tốt đẹp nhất nha. Dạ. Nào, cảm ơn các bạn rất nhiều. Dạ, em cảm ơn hai MC. Cảm ơn chị Hồng Vân. Chúc hạnh phúc nhé. Dạ. Ở đây